Ông cha ta từ xưa đã khuyên con cháu không nên nuôi loài chó trắng mũi đỏ, vì dân gian cho rằng đây là yêu khuyển đội lốt chó. Thông thường nó sẽ như một con chó bình thường, nhưng khi đêm khuya thành vắng, nó sẽ đội nón mê, chống gậy đi hai chân sau như con người trên mái nhà. Người ta đồn rằng đó là lúc nó kể hết chuyện của gia chủ cho yêu ma biết, xúi giục chúng quấy rối các thành viên trong nhà, khiến họ đau ốm, bệnh hoạn. Thật may là Bông, con chó trắng nhà tôi có mũi đen. Mấy tháng trước, nó lẹo đẽo theo bố tôi từ nơi ông làm việc về đến tận nhà. Đó là một con chó ta lông trắng, mắt xanh biếc, thân hình khá to lớn. Khi ấy gia đình tôi mất vài ngày dò hỏi khắp nơi, thậm chí còn đăng tin, nhưng không ai biết về lai lịch con chó. Dần ra thấy nó thân thiết với các thành viên, lại ngoan ngoãn, biết trông nhà, nên bố mẹ tôi quyết định để nuôi. Bố mẹ tôi khá quý nó và chăm sóc rất tốt. Nhiều lúc tôi cứ trêu rằng nó là con đẻ, còn tôi chỉ là con nuôi của bố mẹ. Mỗi lần tôi nói câu đó, con chó lại quẫy tít đuôi, miệng như đang cười, trông khá vui mắt. Cho đến một hôm nọ, do mải mê cày bộ phim dài tập nên tôi tắt máy lúc 3 giờ sáng. Ngó ra ngoài cửa sổ, tôi hãi hùng khi thấy con chó trắng đang di chuyển quanh sân bằng hai chân sau, rồi trèo tường ra ngoài. Tôi nhớ về câu chuyện ngày xưa của ông cha về yêu khuyển, lập tức tra cứu trên mạng để củng cố thông tin. Khi đang chăm chú đọc tài liệu, tôi bất giác nhìn ra cửa sổ và giật mình khi thấy một hình dáng nhợt nhạt, kỳ dị đang nhìn chằm chằm về phía mình, miệng nở một nụ cười gian hiểm. Tôi hét toáng lên, vội vàng chạy ra ngoài. Lúc này bố mẹ tôi cũng chạy lại. Khi họ vào phòng, con ma quay đầu biến mất, nhưng bố mẹ tôi lại không hề nhìn thấy. Họ cằn nhằn chuyện tôi đã chơi game quá khuya, dẫn đến đầu óc bị hoang tưởng. Sau đó tôi nhắc đến chuyện con Bông, nhưng nó cũng đã trở về, nằm ngoan ngoãn trong sân. Với việc bóng ma không tồn tại, họ lại càng tin chuyện con chó đội nón mê là sản phẩm tưởng tượng khác của tôi. Sáng sớm đó, tôi cẩn trọng đóng hết cửa sổ, kéo rèm, ngồi trên giường, ôm một cái gậy khư khư trong tay, sẵn sàng chiến đấu nếu con chó hay bất kỳ thế lực nào xông vào. Thế nhưng sau khi quá mệt, tôi đã chìm vào giấc ngủ lúc nào không hay. Hôm sau bố mẹ tôi về quê có việc, bỏ lại tôi một mình với con Bông. Sau một đêm thiếu ngủ, tôi ngủ một giấc dài đến tận chiều muộn. Trong lúc đang chuẩn bị đồ ăn, tôi giật mình khi thấy con Bông đang quẫy đuôi nhìn mình. Nghĩ đến chuyện nó xui đám ma đến dọa mình, tôi tính bắt nó nhịn đói. Tuy nhiên nghĩ việc này có thể khiến nó đem nhiều ma quỷ đến trả thù, tôi lại lững thững mang đồ ăn tới. Trong khi nó đang ăn ngon lành, tôi khẽ vuốt ve. Bông ơi, đừng gọi ma quỷ đến dọa tao nữa nhé. Mọi người trong nhà thương mày mà. Con Bông nhìn tôi với đôi mắt lấp lánh như thể tôi đang nói những điều vô nghĩa, rằng chuyện tối qua chỉ là do tôi tự nghĩ ra. Bỗng nhiên điện thoại rung. Bố mẹ tôi thông báo sẽ về nhà muộn vì công việc ở quê cần thêm thời gian giải quyết. Tôi cúp máy thở dài. Con Bông vẫn chăm chú nhìn tôi, khiến tôi có chút ớn lạnh. Tôi cầu mong việc mình cho nó ăn ngon sẽ khiến nó chuyển biến tâm thức mà không làm hại mình. Để an tâm hơn, tôi liền thắp hương xin ông bà tổ tiên phù hộ. Ban đầu tôi tính ở phòng thờ đợi bố mẹ về, nhưng sau 30 phút, vừa chán lại vừa có chút sợ nên tôi quyết định về phòng mở máy chơi điện tử. Khi đang ganh cật lực, tôi giật mình khi thấy một bóng trắng xuất hiện trong màn hình. Tôi giật mình quay lại, tôi thấy cửa sổ đã bị bật mở từ khi nào. Gió mạnh thổi phần phật tấm rèm, tạo ra một khung cảnh kỳ dị. Thi thoảng, tấm rèm lại dính vào không gian, tạo thành một hình thù ma quái. Tôi sợ hãi mở cửa, tính chạy ra ngoài, nhưng con Bông đã đứng ở cửa. Miệng nó gầm gừ, đôi mắt đỏ ngầu trông rất đáng sợ. Tôi lo lắng lùi ra sau, tính với lấy cái gậy thì nó lao tới. Tôi giật lấy cây gậy, quăng mạnh về phía nó, nhưng giật mình nhận ra đối thủ mà con chó nhắm tới không phải tôi, mà là cánh tay của một con quái vật kỳ dị đang sát lấy người tôi. Xin lỗi Bông, tôi hét lên, nước mắt tự dưng chảy ra giàn giụa. Cũng may cú đập không quá mạnh nên cậu ấy có vẻ không sao. Hàm răng giật mạnh lấy một mảnh da của quái vật, nó rú lên đau đớn. Lúc này tôi mới nhận ra đó chính là con ma tôi thấy sáng nay. Bằng cái giọng run run lành lạnh, nó bảo: Ngộ ngốc, sao ngươi lại đi bảo vệ loài người cơ chứ? Hãy nhớ, ngươi là yêu khuyển, nhiệm vụ là dẫn đường cho chúng ta tới làm hại loài người. Ngươi đã không thông tin đến chúng ta thì thôi, lại còn đi bảo vệ chúng nữa. Cuộc sống của ta do ta quyết định. Trước sự kinh ngạc của tôi, Bông đứng lên bằng hai chân sau, lột bỏ lớp da thú, hiện nguyên hình là một khuyển yêu to lớn. Cậu ta quay sang bảo tôi: Cậu mau lấp đi, chuyện ở đây để tôi. Cậu phải an toàn nhé. Tôi đặt cây gậy vào tay cậu ấy rồi lùi lại, lấp sau cánh cửa.
Con quái vật cười mỉa. Thật thảm hại, sao ngươi có thể bảo vệ một kẻ yếu đuối như vậy? Vì họ coi ta là gia đình, không phải như các ngươi, coi ta là tay sai, chỉ đường cho các ngươi làm hại người khác. Chúng sẽ ăn thịt ngươi như những kẻ khác từng làm với những con chó mà thôi. Gia đình này không hề ăn thịt chó, họ sẽ không làm hại ta. Được thôi, cứ giữ niềm tin tệ hại của ngươi. Nhưng hôm nay, ta nhất định phải ăn thằng bé thuần âm kia. Cuộc chiến lúc đó có lẽ khá khốc liệt. Tôi chỉ nghe thấy những tiếng động vọng lại vì còn bận chạy lên phòng thờ cầu xin tổ tiên hỗ trợ bông loại bỏ ác ma. Khi tôi đang thắp hương, thanh kiếm gỗ bỗng nhiên rơi xuống, xung quanh vọng đến âm thanh. Cầm lấy đi con. Thế là tôi vội vàng cầm thanh kiếm chạy đến phòng của mình. Lúc này, yêu khuyển và ác ma đang giữ chặt lấy nhau. Tôi lấy hết can đảm, cầm thanh kiếm lao tới. Khi tôi đâm thanh kiếm vào cơ thể ác ma, thanh kiếm bỗng nhiên phát ra ánh sáng vàng rực rỡ. Cơ thể ác ma cũng dần tiêu tan thành những hạt bụi nhỏ li ti. Bông ngồi phịch xuống đất, toàn thân chi chít vết thương. Tôi vội vàng đỡ cậu ta nằm lên giường, rồi đem hộp cứu thương tới sơ cứu cho cậu ta. Cậu ta nhìn tôi một lúc rồi cất tiếng. Chắc chúng ta phải xa nhau rồi nhỉ? Sao vậy? Cậu không muốn ở đây nữa à? Không phải, nhưng tôi đã lộ nguyên hình, làm sao cậu chấp nhận được? Dù gì thì cậu vẫn là Bông, một thành viên trong gia đình mà. Chúng tôi nhìn nhau, bất giác, cùng mỉm cười.